Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa đầu Victor model là BRS605B. Đây là một đầu chuyên dụng size nhỏ, nhìn diện mạo bên ngoài của nó khá giống với đầu BRS800, tuy nhiên cái loại model này chúng ta hiếm gặp trên thị trường. Nguyên nhân là do xét về tính năng và tính hiệu quả thì là model BRS605 này nó không bằng BRS800 cho nên là ít được tin dùng hơn. Điểm nhấn của máy đó chính là có hai đồng hồ VO nhìn cũng khá đẹp. Đây chính là một đầu SVS High Quality chất lượng cao. Dưới đây là các biến trở dùng để chỉnh âm lượng khi ghi băng. Chúng ta sẽ có 4 biến trở dùng để chỉnh âm lượng cho kênh trái, kênh phải, Normal và Hi-Fi Stereo. Và đây chính là biến trở dùng để chỉnh tracking. Do là máy chuyên dụng cho nên là phần âm thanh này sẽ có tính năng Dolby NR. Đây chính là các phím vận hành băng cơ bản. Đây chính là núm Shuttle. Máy này không có chức năng jog. Dưới đây là một số cái công tắc dùng để thiết lập các hoạt động của máy, chẳng hạn như là công tắc dùng để chọn là remote điều khiển hoặc là local, nút chọn video input, line-in hoặc là IC358. Đây chính là công tắc dùng để chọn đồng bộ. Đây chính là công tắc dùng để chọn tracking ha. Máy này có hai loại, đó chính là tracking bằng tay và tracking auto tự động. Đây chính là hai công tắc dùng để thiết lập về audio, monitor, hi-fi normal. Chúng ta có thể nghe riêng là kênh trái, kênh phải hoặc là mix. Và đây chính là công tắc dùng để hiển thị mức tracking hoặc là hiển thị mức audio. Màn hình hiển thị của máy đó chính là màn hình VFD thông thường với các chữ số sáng màu xanh, cũng khá là đơn giản. Ở đây chỉ có 5 chữ số mà thôi. Và đây chính là một số các nút nhấn và công tắc dùng để chọn các hoạt động của máy. Chẳng hạn như đây chính là nút auto reset nè. Rồi đây chính là nút nhấn dùng để chọn loại auto stop ha, như là về không nè, rồi repeat. Nó có 3 chế độ. Ở đây chính là nút nhấn để chọn menu. Thì menu của máy này nó chỉ có một vài thông số mà thôi. Menu là setup, cộng trừ. So với các dòng máy chuyên dụng thì máy BRS605 này có ít chức năng. Cách vận hành cũng đơn giản. Ngoài ra nó được thiết kế đẹp, rất phù hợp với lại các công việc ghi và phát video thông thường. Đây chính là phía sau của máy. Đây chính là jack nguồn. Phía trên jack nguồn này có một công tắc nguồn tổng. Đây chính là cù chì. Các jack cắm video và các jack cắm đồng bộ này sử dụng jack PNC. Ngoài ra còn có jack cắm IC358. Cái jack cắm IC358 này dùng để dựng phim. Để hỗ trợ cho chức năng dựng phim thì máy này còn có tính năng đọc và ghi timecode. Còn đây chính là cái jack cắm audio. Ở đây sử dụng jack RCA hoa sen thông thường, rất dễ dùng. Máy này sẽ có 4 kênh âm thanh, đó chính là 2 kênh normal và 2 kênh hi-fi. Phần input này sử dụng cái jack cắm mạ vàng. Nhìn thiết kế bên trong của máy thì chúng ta thấy rằng đây không phải là một đầu chuyên dụng thực sự, mà nó chỉ là một đầu bán chuyên dụng mà thôi. Nó được xây dựng trên một đầu SVS thông thường, và điển hình ở đây đó chính là model HRS8000. Model HRS8000 là model SVS chất lượng cao của Victor, cho chất lượng rất tốt. Và đầu BRS605 này được xây dựng trên cơ sở của máy HRS8000, nó chỉ cải tiến thêm một vài điểm mà thôi. Nhìn kỹ phần thiết kế bên trong chúng ta có thể thấy rằng bản chất của máy đó chính là một cái máy thông thường với dạng khung nhựa nhỏ như vậy. Sau đó máy đóng thêm một cái khung kim loại to bên ngoài và cho thêm một vài tấm mạch ở đây. Đây chính là biến áp nguồn. Ở đây sử dụng biến áp công suất rất to. Ở phần không gian mở rộng phía sau của máy này đó chính là cái tấm mạch khuếch đại AV in out và mạch nguồn. Trên ba nguồn này sẽ có khối chỉnh lưu và khối regulator cùng với cánh tản nhiệt. Để tăng tuổi thọ của bộ nguồn thì ở đây có sử dụng thêm quạt đối lưu để làm mát. Đây chính là mạch audio. Đối với những dòng máy thông thường chẳng hạn như là HRS5000 hoặc HRS8000, trên mạch này sẽ có hai thành phần. Thứ nhất đó chính là mạch xử lý hi-fi, và thứ hai đó chính là mạch dùng để xử lý âm thanh normal mono. Còn đối với máy này thì mạch xử lý âm thanh normal sẽ được bố trí ở đây. Xử lý ở đây chính là âm thanh stereo 2 kênh, chúng ta thấy là có 2 kênh riêng biệt. Và ở đây có trang bị thêm 2 IC line xử lý chức năng Dolby NR. Tấm mạch to ở đây đó chính là mạch xử lý video.
Tấm mặt video này rất phức tạp, trên đây được thiết kế kỳ công với rất nhiều linh kiện. So với cùng thời kỳ năm sản xuất thì những đầu Victor này thường sẽ cho chất lượng hình ảnh tốt hơn. Nguyên nhân là do Victor có kỹ thuật xử lý video rất tốt, ngoài ra họ đầu tư rất nhiều vào các sản phẩm của mình. Trên đây có sử dụng những IC Hybrid của hãng JVC Victor chuyên dùng để xử lý video. Phần mạch điện ở đây có một điểm cải tiến. Đối với máy HRS 8000 thì bên trái này đó chính là hộp xử lý tín hiệu kỹ thuật số. Còn đối với máy BRS 605B này thì đây chính là tấm mạch servo dùng để điều khiển các động cơ. Tại vì máy này có tính năng dựng phim cho nên là cái phần servo phải cực kỳ tốt, điều khiển các động cơ chính xác để có thể là cắt chén phim. Cho nên là máy này trang bị phần servo ở đây. Trên đây có sử dụng 2 vi điều khiển. Đây chính là tấm mạch điều khiển hệ thống và điều khiển tất cả các hoạt động trong máy. Đây chính là phần dàn cơ. Đây là loại dàn cơ mạ kẽm được sử dụng trong các dòng máy S của Victor. Loại dàn cơ mạ kẽm cổ này chạy cũng khá tốt, khá bền. Phần trống từ này sẽ được chắn nghĩa bằng một tấm cover kim loại. Đây chỉ là trống từ của máy. Trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 7 mép từ, bao gồm là một cặp mép hình EP, một cặp mép hình SB, một cặp hi-fi và một mép từ dùng để xóa hình cho chức năng chỉnh sửa phim. Ngoài ra ở đây dàn cơ này còn có thêm một cải tiến, đó chính là sử dụng cái relay để lau từ tự động. Ngoài ra so với model HRS 8000 thì dàn cơ này có thêm một vài chi tiết đã được cải tiến. Điểm trừ của dàn cơ này đó chính là sử dụng ít lơ bằng cao su. Loại này rất dễ mòn, gây ra bệnh không cuốn băng. Đây chỉ là bên trong của máy. Phía dưới sẽ có hai card option. Hai card option này dùng để giao tiếp với bàn dựng phim, chẳng hạn như là bàn dựng phim chuẩn RS232 hoặc là RS485. Các card option này chúng ta có thể tháo rời ra được. Đây chỉ là tấm mạch model nhỏ dùng để liên kết tín hiệu với hai card option. Và đây chính là khu vực dàn cơ. Dàn cơ này giống với dàn cơ mạ kẽm của máy HRS 8000, tuy nhiên nó có thay đổi một chút ở cấp stăng. Ở máy HRS 8000 thì động cơ cấp stăng là loại động cơ DC loại to, còn dàn cơ của máy BRS 605 này đã được cải tiến và sử dụng động cơ BLDC không chỗ than, giống như là model BRS 811. Loại động cơ này có thể được điều khiển rất chính xác. Ngoài ra ở đây còn có thêm một chi tiết cải tiến nữa, đó là dùng thêm một relay để thay đổi đường dẫn của băng. Về cơ bản thì model BRS 605 này không thực sự là một đầu chuyên dụng, nó chỉ là một đầu bán chuyên dụng được cải tiến từ một đầu SVS thông thường mà thôi. Hiện máy này đang gặp lỗi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Tôi sẽ mở nguồn lên và cho một cục băng vào. Bây giờ tôi sẽ bấm nút tô băng. Băng không chạy. Lúc này thì là máy sẽ báo lỗi là E73. E73 báo là riêu bên phải không xoay. Tôi thử tắt nguồn. Tắt nguồn này không có tác dụng ha. Chỉ còn cách là tắt công tắc nguồn tổng và mở lại. Bây giờ tôi thử tua ngược. Tua ngược thì băng cũng không chạy. Bây giờ máy lại báo lỗi là E72, tức là đi bên trái không xoay. Bây giờ là play. Máy lock in. Sau đó thì là cấp stăng sẽ kéo băng nhưng mà băng bị đùng. Riêu bên này sẽ không cuốn băng. Máy lại báo lỗi E73, riêu bên phải không xoay. Để lấy băng ra chúng ta sẽ nhấn giữ nút Eject.
Loại dàn cơ mà kẽm này hay bị lỗi là mòn ít cao su này dẫn đến là không tua băng được. Khi chúng ta tua băng thì motor reel sẽ xoay, tuy nhiên hai reel này không xoay là do ít bị mòn. Tuy nhiên trong trường hợp này tôi kiểm tra thì ít này vẫn còn sử dụng tốt mà không nghe tiếng chạy của động cơ, chứng tỏ là motor reel này không xoay. Các động cơ reel thường rất ít khi hư hỏng. Đa phần chúng ta gặp lỗi là gặp ở cái mạch điều khiển động cơ ở đây. Ở đây tôi đã tháo hai card option ra để chúng ta dễ quan sát. Đây chính là motor reel. Đây là loại động cơ reel thông thường. Động cơ DC có 2 dây tín hiệu điều khiển. IC điều khiển động cơ reel ở đây đó chính là IC4, có tên là M54647L. IC này có tấm nhôm để tản nhiệt. Và đây chính là phần phía dưới của mạch điều khiển. Đây IC4 nằm ở đây. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tập trung đo điện áp tại các chân của IC4. IC M54647L này là IC này có 12 chân, chuyên dùng để điều khiển động cơ DC. IC này sẽ có 2 chân nguồn, thường nối với nguồn 12V hoặc nguồn 20V. Có 2 tín hiệu từ vi điều khiển để điều khiển chiều quay của động cơ và có 2 dây động lực để nối với motor. Ngõ ra của IC nối với motor đó chính là chân số 4 và chân số 9. Ở đây tôi sẽ sử dụng VOM để đo điện áp. Bây giờ tôi sẽ đo điện áp nguồn của IC, đó chính là chân 2 và chân 3. Điện áp nguồn này bình thường khoảng 20V. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra tín hiệu kích từ vi điều khiển, đó chính là chân số 5. Chân số 5 tức là điều khiển cho động cơ quay thuận, tua băng theo chiều thuận. Có tín hiệu điều khiển 3,3V. Bây giờ tôi kiểm tra điện áp đầu ra, đó chính là chân số 4 và chân số 9. Ở ngõ ra chân số 4 và chân số 9 này thì không có điện áp cực bằng 0. Vậy là IC4 này đã bị hỏng rồi. Mạch điều khiển vẫn kích tín hiệu vào IC, điều khiển cho motor quay. Tuy nhiên IC này không cấp dòng cho motor, khiến máy không thể cuốn băng và báo lỗi. Bây giờ tôi sẽ tắt điện, tiến hành đo ôm. Thường IC4 này rất dễ hỏng, nó linh kiện công suất ha. Tôi sẽ chuyển sang đo ôm và chúng ta đo trở kháng giữa đầu ra của motor, đầu ra của IC với lại mát. Đây là chân số 4 nè. Chân số 4 nó bị thông mát. Ở đây chính là chân số 9. Chân số 9 này cũng bị thông mát luôn. Vậy là cái phần điều khiển công suất trong IC này đã bị hỏng. Phần transistor ở nửa con H phía dưới này đã bị đánh thủng, khiến cho IC này không thể điều khiển động cơ được. Đây cũng là một lỗi khá điển hình, thường gặp ở những dòng máy sử dụng dàn cơ mạ kẽm, đặc biệt là model HRD337MS. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thay IC4. Do không có IC mới cho nên tôi phải tháo IC trong mạch cũ ha. Và rất may là đây tôi tìm được một cái mạch cũ có IC này. Đây chính là mạch của máy GBC HRD337MS. Tôi sẽ dùng IC này và thay vào IC của máy VRS605. IC lấy ra của mạch cũ này cũng là IC M54647L. Và rất may là tản nhiệt nó cũng giống nhau luôn, cho nên chúng ta có thể gắn vào, hoàn toàn tương thích. Sau cái tay IC chúng ta sẽ tiến hành test máy. Hiện tại thì cuốn băng vẫn còn bên trong.
Bây giờ tôi thử tua băng nè. Đây, động cơ riêu đã xoay nha, tua băng đã bình thường rồi. Stop. Bây giờ là play. Này, cuốn băng bình thường rồi. Vậy là chúng ta đã sửa lỗ này thành công. Máy bị hỏng IC điều khiển motor riêu. Chúng ta đã thay IC mới vào. Đó chính là IC M54647L. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Ở đây tôi sử dụng băng SVFS. Máy này lên hình và tiếng rất tốt. Vậy là hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa đầu Victor model là BRS605B. Đây là một đầu bán chuyên dụng, chất lượng cũng khá tốt. Cũng may trong trường hợp này là máy này chỉ hỏng IC điều khiển động cơ riêu mà thôi, chứ phần hình và phần tiếng vẫn ok. Lần sau chúng ta sẽ cùng nhau gặp lại với những đầu video khác, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.